Phim mở đầu bằng cảnh quay tại một quầy bán gà rán nổi tiếng và đông đúc. Quán nổi tiếng với những món ăn đặc trưng, ngon và được nhiều người yêu thích nên không lúc nào vắng khách. Quán gà rán này do cô gái tên Shin Jomi làm chủ, nổi tiếng đến nỗi một số đài truyền hình đã đưa tin về quán. Jomi mở cửa hàng cùng mẹ vì cha của Jomi đã bỏ họ đi từ khi cô còn rất nhỏ. Trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình thường đề cập đến ngành công nghiệp thực phẩm, cô gái XNH đẹp nói rằng khi cô 10 tuổi, cha cô đột ngột bỏ cô đi không lý do, khiến cô tổn thương, tình cảm khó mà hàn gắn. Hoàn cảnh này buộc mẹ của Jomi phải làm việc chăm chỉ hơn để tồn tại trong điều kiện kinh tế ngày càng sa sút. Jomi rất tự hào về mẹ của mình khi bà đã chiến đấu hết mình và làm việc không mệt mỏi để nuôi sống cả hai. Một đêm nọ, khi Jomi đang ngủ ngon lành trong phòng ngủ của cô bên trong gian hàng thực phẩm, một nhóm công nhân xây dựng bắt đầu xông vào cửa hàng. Họ phá cửa ra vào và cửa sổ của quầy thực phẩm, đe dọa gia đình cô phải rời khỏi nơi này. Một công ty thầu giao cho những công nhân xây dựng đó uy hiếp những người buôn bán nhỏ trên công trường để họ tự nguyện giao đất cho chủ thầu. Tuy nhiên, vì hầu hết những người bán hàng rong, bao gồm cả Jomi, không chịu khuất phục, nên những người công nhân đã dùng mọi cách để hù dọa những người bán hàng nhỏ lẻ. Trong lúc hỗn loạn, mẹ của Jomi vừa đi chợ rau về đã hốt hoảng khi thấy gian hàng của mình bị công nhân xây dựng phá hoại. Người mẹ lo sợ con gái mình bị làm hại vì vậy, bà cố tình lái xe với tốc độ cao để giải tán sự náo loạn. Thật không may, hành động này càng khiến các công nhân xây dựng phẫn nộ hơn và họ ngay lập tức dùng vũ lực kéo mẹ của Jomi ra khỏi xe. Bà ấy bị đập đầu vào vỉa hè rồi bất tỉnh. Bà được đưa đến bệnh viện để phẫu thuật nhưng đáng tiếc đã không qua khỏi và qua đời trên bàn mổ. Cùng lúc đó, một thiên thạch tăng tốc nhanh chóng và đáp xuống một vùng núi của thành phố. Ngày hôm sau, một người đàn ông chuẩn bị uống nước từ một con suối trên núi và vô tình uống phải thứ nước bị ô nhiễm bởi thiên thạch rơi xuống đêm qua. Cha của Jomi và chồng của mẹ cô là Shin Suk-hun. Tuy nhiên, anh ta đã bỏ rơi Jomi và con gái của cô nhiều năm trước. Khi Shin Suk-hun uống nước nhiễm phóng xạ, anh cảm thấy có cảm giác lạ trong miệng. Anh ta không nhận ra rằng nước bị nhiễm chất phóng xạ và tiếp tục uống nó. Sau khi chuyển đến khu vực này, Suk-hun bắt đầu làm bảo vệ trong một tòa nhà văn phòng với mức lương bèo bọt. Sau ca làm việc của mình, anh ấy sẽ uống bia một mình trước một cửa hàng tạp hóa nhỏ. Trong suốt buổi sáng, anh ấy đã uống rất nhiều nước nhiễm phóng xạ khiến anh ấy bị đau bụng sau khi uống vài ly. Suk-hun gục đầu xuống bàn trong khi cảm thấy buồn nôn. Anh rên rỉ đau đớn như một bằng chứng cho thấy anh không thoải mái. Mọi thứ xung quanh tôi bắt đầu di chuyển và một số chiếc ghế bị ném ra ngoài một cách thô bạo. Tuy nhiên, ông ta đã say đến mức không quan tâm đến sự cố kỳ lạ này, cho rằng đó là do gió mạnh gây ra. Sau khi về đến nhà, nghỉ ngơi và hút một điếu thuốc, một điều kỳ lạ khác đã xảy ra. Khi đang cố lấy chiếc bật lửa ra khỏi tầm với của mình thì chiếc bật lửa bất ngờ tuột vào tay. Anh ta ngạc nhiên về điều này, nhưng sự chú ý của anh ấy thay đổi ngay lập tức sau khi con gái liên lạc với anh ấy để báo tin về cái chết của vợ mình. Ngày hôm sau, Suk-hun đến nhà tang lễ để dự đám tang của người vợ mà anh đã bỏ rơi nhiều năm. Anh ta khó xử khi thấy con gái. Trong cơn đau buồn, một số tên côn đồ từng gây rắc rối ở nhà hàng Jomi đã đến đây cùng với ông chủ của chúng, Chủ tịch Min. Gã khốn xấu xa đã đến nhà để đưa tiền cho Jomi mua sự im lặng. Thất vọng, cô gái ngay lập tức từ chối, đuổi tất cả ra ngoài và phớt lờ họ trong cơn tức giận. Trong lúc hỗn loạn, bạn trai của cô nàng là Kim Jong-hyun đã lập tức đứng ra giải quyết mâu thuẫn và nhanh chóng đuổi nhóm côn đồ đi. Anh bồ là một luật sư trẻ vừa tốt nghiệp và làm luật sư công trong một công ty nhỏ. Sau vụ náo động, Jomi quay trở lại phòng, nhìn cha mình một cách mỉa mai, người không làm gì khi thấy tên côn đồ xuất hiện. Trên đường về nhà, người cha nhớ ngay đến vẻ mặt thất vọng của con gái, khiến anh cảm thấy có lỗi. Chứng kiến thái độ lạnh lùng của con gái dành cho mình, Suk-hun chỉ biết khóc, bởi anh cũng nhận ra những gì mình làm trong quá khứ đã khiến con mình tổn thương. Vẫn còn yêu con rất nhiều, Suk-hun muốn giải thích cho con mọi chuyện đã xảy ra trong quá khứ. Vì Jomi là gia đình duy nhất còn lại của anh nên anh muốn hàn gắn mối quan hệ đã rạn nứt của họ. Khi Suk-hun muốn đấm vào mặt anh ta đã vô tình ném một cái thùng rác bên cạnh. Đêm hôm trước, Suk-hun tập trung vào chiếc bật lửa anh đặt trên sàn. Anh ấy nhận ra điều gì đó đang xảy ra với mình và vội vã về nhà để thử làm điều gì đó mà anh ấy đã làm vào đêm hôm trước. Khi Suk-hun nhặt chiếc bật lửa lên và cố gắng điều khiển nó giữa không trung, sau một số thử nghiệm thành công với việc di chuyển que diêm bằng tâm trí, anh ấy đã thử sức của mình với các đồ vật khác trong phòng. Anh ta ngạc nhiên khi phát hiện ra rằng dưới sức mạnh của suy nghĩ, mọi thứ xung quanh anh ta đều có thể bay lên. Tối hôm sau, khi trò chuyện với bạn bè trong phòng bảo vệ, Suk-hun đã hỏi một ảo thuật gia kiếm được bao nhiêu. Bạn của anh ấy trả lời rằng một ảo thuật gia vĩ đại có thể kiếm được nhiều hơn tiền lương hàng tháng của họ từ một buổi biểu diễn. Anh ta quyết định trở thành ảo thuật gia để kiếm được nhiều tiền và giúp đỡ cho con gái. Sau khi hoàn thành việc hỏa táng vợ mình, Sun-hook gặp lại con gái. Anh theo cô đến một cuộc họp do một nhân viên bán hàng đã bị một công ty xây dựng bức hại tổ chức.
Mọi người muốn tìm ra giải pháp tốt nhất để giữ công ăn việc làm của họ. Trong vài tuần qua, những hộ kinh doanh nhỏ ở đây đã bị áp lực và đe dọa từ các nhà thầu có ý định cưỡng chế lấy đất của họ. Lo lắng rằng Yomi sẽ gặp nguy hiểm nếu tham gia biểu tình, anh đề nghị cô rời khỏi nơi này và sống cùng anh. Nhưng con gái không nghe lời cảnh báo của cha. Thay vào đó, cô tức giận bảo cha mình đừng can thiệp và bỏ đi. Vào buổi tối, Suk-hun đến văn phòng của chủ sở hữu câu lạc bộ để đăng ký trở thành một trong những nghệ sĩ biểu diễn tại đây. Anh ta đã thể hiện kỹ năng di chuyển các đồ vật khiến ông chủ kinh ngạc. Người cha vui mừng khôn xiết sau khi được nhận vào làm ảo thuật gia, chuẩn bị báo tin vui cho con gái mình. Trong khi đó, hai anh chị kia đang gặp luật sư để tham khảo ý kiến. Thật không may, luật sư cấp cao cho biết, một nhà cung cấp nhỏ như Yomi sẽ không bao giờ có thể thắng được công ty xây dựng, vì đây là một trong những nhà thầu lớn nhất trong thành phố. Cơ hội thắng trước tòa là rất mong manh và rủi ro thì quá lớn. Người cha tiếp tục tìm gặp con gái và thuyết phục cô về với anh. Anh ấy muốn Yomi ngừng làm việc và quay lại trường đại học. Chi phí nhiều bao nhiêu, anh cũng sẽ lo cho con gái. Để thuyết phục Rumi, Sun-hook muốn tiết lộ khả năng của mình cho con nhưng Yomi không cho cha mình cơ hội. Những nỗ lực của Sun-hook để trở thành một người cha tốt sẽ chỉ là vô ích, bởi vì đã quá muộn rồi. Sau cuộc cãi vã, người cha buồn bã về nhà ngồi nhớ lại việc mình từng bỏ rơi vợ và con gái nhiều năm về trước. Trên đường về nhà, Sun-hook nhìn thấy chủ tịch Min và người của ông đang đổ xô đến khu vực bán hàng rong. Sau khi chứng kiến cảnh tượng này, cảm thấy rằng con gái và những người bán hàng rong khác sắp gặp tai nạn lớn nên anh lập tức chạy đến chỗ của Yomi. Khi đến nơi, anh ta thấy các công nhân xây dựng đã tấn công các nhà cung cấp và làm hư hỏng tài sản của họ. Thấy vậy, Sun-hook sử dụng siêu năng lực của mình nhanh chóng đánh bại nhiều công nhân. Chủ tịch Min bị sốc khi thấy Sun-hook có thể đánh bại người của mình mà không cần chạm vào họ. Khi một trong những công nhân béo chuẩn bị tấn công Suk-hun bằng gậy bóng chày, anh ta ngay lập tức ném anh ta lên không trung. Mọi người ở hiện trường đều sững sờ và bắt đầu hoảng sợ. Vì gây mất an ninh trật tự, mọi người được đưa đến đồn cảnh sát để cung cấp thông tin về những gì đã xảy ra. Yomi và chủ cửa hàng đã cố gắng chứng minh rằng các công nhân xây dựng đã tấn công họ, nhưng chủ tịch Min và người của ông đã nhiều lần phủ nhận các cáo buộc. Cảnh sát cũng quyết định xem xét đoạn phim quay được từ khu vực, nhưng không có đủ bằng chứng để chứng thực cho tuyên bố của cả hai bên. Phát hiện ra siêu năng lực của Sun-hook, mọi người quyết định nhờ anh ta giúp dựng rào chắn bằng đồ cũ để ngăn bọn côn đồ quấy rối họ lần nữa. Nhờ sự đóng góp của anh ấy, mọi người dần tha thứ cho lỗi lầm trong quá khứ của Sun-hook. Ngày hôm sau, hai cha con đang chuẩn bị ăn trưa cùng nhau. Sun-hook muốn nhân cơ hội này giải thích lý do tại sao anh rời bỏ gia đình nhiều năm trước. Vào thời điểm đó, Sun-hook đã mắc nợ rất nhiều công ty đòi nợ. Để đảm bảo an toàn cho cả nhà, anh quyết định rời xa gia đình. Yomi lo lắng sức khỏe của cha bị ảnh hưởng nếu thường xuyên sử dụng siêu năng lực. Cha không cảm thấy bất kỳ tác dụng phụ nào, vì vậy con đừng lo quá. Biết những người bán hàng rong đã dựng rào chắn trước các con hẻm để ngăn người của mình nhưng không thể làm gì. Chủ tịch Min của công ty xây dựng đã nhận được một cuộc điện thoại từ ông chủ của một công ty bất động sản khi ông đang ở văn phòng vào buổi tối hôm đó. Tại cuộc họp, Chủ tịch Min và các trợ lý của ông gặp một người phụ nữ xinh đẹp tên là Giám đốc Hong. Mặc dù cô gái trông có vẻ ngây thơ và quyến rũ, nhưng cô ấy thực sự là một người phụ nữ tàn nhẫn, sẽ làm bất cứ điều gì cần thiết để đạt được điều mình muốn. Giám đốc Hong đã cho vệ sĩ của mình đánh Chủ tịch Min để dạy cho ông ta một bài học vì ông ta không thể thuyết phục những người bán hàng từ bỏ đất đai của họ. Sau đó, Giám đốc Hong hỏi những trở ngại nào khiến Chủ tịch Min không thể thực hiện nhiệm vụ của mình, và từ cuộc trò chuyện đó, cuối cùng cô cũng biết về sức mạnh của Sun-hook. Hong dùng đến thủ đoạn và tung tin thất thiệt, khiến Sun bị hiểu lầm như một kẻ nguy hiểm, gây hại cho xã hội. Không chỉ vậy, cô ấy yêu cầu Chủ tịch Min trốn đi trước khi cảnh sát có thể tìm thấy ông ta. Vì vậy, sau khi tin tức giả mạo xuất hiện trên đài truyền hình quốc gia, cảnh sát cũng được giao nhiệm vụ bắt giữ Suk-hun và giam giữ anh ta trong phòng giam tại đồn cảnh sát. Có thể trốn thoát bằng chính sức lực của mình, nhưng để không gây ra vấn đề lớn hơn, Sun-hook đã chọn làm theo thủ tục pháp lý. Giám đốc Hong đã đến đồn cảnh sát đe dọa rằng nếu Sun làm bất cứ điều gì liều lĩnh, cô ấy sẽ tống con gái anh vào tù. Ngày hôm sau, cảnh sát bắt đầu cưỡng chế phá rỡ, và đã xảy ra một cuộc bạo động lớn giữa các chủ cửa hàng và cảnh sát. Sun-hook đã nghe được tin tức qua đài, lo lắng cho tình hình của con gái, anh ta đã sử dụng siêu năng lực để trốn khỏi đồn cảnh sát. Vì chưa quen với năng lực mới, Sun-hook nhảy nhiều lần bất chấp nguy cơ làm hư hại các tòa nhà công cộng. Cảnh sát không có ý định giải cứu những người bán hàng nhỏ lẻ và điều động một đội quân khác để bắt những người bán hàng nhỏ lẻ đang trốn trên mái nhà. May mắn thay, người anh hùng của chúng ta đã bay tới ngay lập tức và đỡ lấy người bán hàng trước khi anh ta ngã xuống đất. Sau khi giải cứu được người đàn ông, Suk-hun đã lao lên mái nhà để cứu Yomi, nhưng anh bất ngờ tông phải một chiếc container và bị ném vào trong tòa nhà. Anh phải chiến đấu với cảnh sát ở tầng dưới để có thể lập tức lên nóc tòa nhà giải cứu Yomi.
Sau một trận chiến ác liệt, cuối cùng, anh ta đã vượt qua các sĩ quan và hạ cánh trên sân thượng. Cảnh sát ngay lập tức tập hợp lại và đánh Sukhun bằng ống sắt. Sau khi thành công phản kháng, Sukhun hướng dẫn người bán hàng rong đi qua một tòa nhà khác và trốn đến nơi an toàn. Không may, khi Zombie định cứu một sĩ quan suýt rơi vào container thì bất ngờ dây container bị đứt và cô rơi khỏi container. May mắn thay, cha cô đã di chuyển nhanh chóng và cứu Zombie trước khi cô ngã xuống. Sau khi trận chiến kết thúc, Sun Hook đánh cho Chủ tịch Min một trận nhớ đời. 4 năm sau vụ việc, cha của Zombie cuối cùng đã được ra tù. Anh con rể đi đón cha vợ về đến cửa hàng gà rán của con gái. Zombie ngay lập tức cầu xin cha giúp mình tiếp đãi khách. Sun Hook sẵn sàng sử dụng siêu năng lực của con gái mình để giúp cô phục vụ khách hàng. Bài học rút ra từ bộ phim này là đừng phán xét ai đó qua những sai lầm trong quá khứ, mà hãy giúp đỡ những người chân thành muốn trở nên tốt hơn. Đánh kẻ chạy đi, chứ ai đánh người chạy lại bao giờ. Nếu thấy phim hay, cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.